A Di Đà Phật. Thanh Long 47 xin đăng video chùa Long Sơn, thành phố Nha Trang có gì thu hút du khách. Ai về viếng cảnh Khánh Hòa, Long Sơn nên ghé tháp Bà đừng quên. Kim thân Phật tổ nhớ lên, nhìn ông Phật trắng ngồi trên lưng trời. Ngôi chùa Long Sơn là điểm đến du lịch, rất nhiều khách du lịch trong chuyến du lịch Nha Trang ngắn ngày. Ngôi cổ tự này sở hữu kiến trúc mang đậm nét Á Đông. Bức tượng Phật chùa Long Sơn màu trắng lớn nhất Việt Nam. Nhìn từ trên cao, du khách sẽ được chiêm ngưỡng toàn cảnh thành phố sôi động, náo nhiệt, cùng mình khám phá ngay những điều thú vị về ngôi chùa Nha Trang nhé. Công trình cổ tự trăm năm tuổi mang đậm nét kiến trúc Á Đông. Chùa Long Sơn ở Nha Trang có diện tích 3.000 m², mang nét kiến trúc độc đáo, được chạm khắc ấn tượng, tỉ mỉ, đậm nét Á Đông, hài hòa. Công trình kiến trúc này, những hàng cây cổ thụ cao lớn vươn tán tỏ rộng bóng mát cho không khí xung quanh. Chùa lúc nào cũng trong lành và mát mẻ. Chùa Long Sơn, ngôi chùa linh thiêng đẹp bậc nhất Nha Trang. Chùa Long Sơn được biết tới là ngôi cổ tự lâu đời tại Nha Trang. Nơi đây sở hữu bức tượng Phật ngồi trời lớn nhất, được ghi tên vào sách kỷ lục Guinness Việt Nam. Địa chỉ này thu hút rất nhiều du khách du lịch ghé thăm trong chuyến thăm Nha Trang. Chùa Long Sơn có gì thu hút du khách, những điểm nào đẹp mà chúng ta nên biết sau đây. Trải qua hàng trăm năm tồn tại, chùa Long Sơn đã trở thành ngôi chùa lớn nhất trong các ngôi chùa còn lại ở Khánh Hòa đến nay, tạo nên một danh thắng cảnh nổi tiếng của thành phố Nha Trang xinh đẹp. Vào mùng 1 và rằm âm lịch hàng tháng, người dân địa phương và nhiều du khách lại tìm đến chùa Long Sơn để chiêm bái, ngắm cảnh hay đi tìm sự bình yên, thanh thản trong tâm hồn. Tham quan chùa Long Sơn Nha Trang, ấn tượng đầu tiên là bước vào khuôn viên của ngôi chùa. Những tháp đá, đèn trụ, phù điêu được chạm trổ tinh xảo, các tượng Phật linh thiêng tách biệt thế giới bên ngoài. Cảnh sắc của ngôi chùa vô cùng hài hòa. Do có nhiều cây xanh được trồng xung quanh chùa, phần mái nhà của ngôi công trình trong chùa được có hình rồng đặc trưng của thời nhà Nguyên. Chính điện tuy không xây dựng nguy nga kiểu cách, nhưng vẫn toát lên được vẻ tôn nghiêm cao siêu của Phật. Với thiết kế thoáng mát, bài trí tượng Phật tôn nghiêm. Căn giữa chùa chính điện thờ Phật Thích Ca Mâu Ni, hai bên là vị Bồ Tát, Quán Thế Âm, Đại Thế Chí. Tất cả pho tượng được làm bằng đồng nặng 700 kg, cao 1,6 m. Nơi đây còn bày 2 cây nến khổng lồ đạt kỷ lục Việt Nam, nặng 900 kg, cao 3,4 m, được điêu khắc hình rồng và hoa sen rất đẹp mắt. Tượng Phật tổ nhập niết bàn. Trên đường lên đỉnh đồi Trại Thủy, ở điểm dừng chân thứ 44, bạn sẽ thấy được chiêm ngưỡng bức tượng Phật tổ nhập niết bàn. Bàn làm bằng đá hô cương, trên nền một phù điêu được chạm khắc tinh xảo. Tượng đài 17 m, cao 5 m. Đằng sau tượng mô tả 49 đệ tử túc trực niệm Phật. Đại Hồng Chung tháp chuông. Lên khoảng 10 bậc nữa, điểm dừng chân thứ hai là một Đại Hồng Chung tháp chuông cao 22 m, nặng 1.500 kg, do Phật tử ở Huế tặng vào chùa năm 2002. Tiếng chuông vang vọng giữa núi rừng bao la, khiến cho lòng người trở nên sâu lắng,
cảnh vật dường như càng tĩnh lặng hơn. Trong không gian uy nghiêm, bình yên, an lạc nơi cửa Phật. Tượng Phật trắng biểu tượng của chùa Long Sơn. Sau khi leo lên 193 bậc tam cấp để lên được đỉnh đồi, cuối cùng bạn cũng được chiêm ngưỡng bức tượng kim thân Phật tổ màu trắng uy nghi đang ngồi thuyết pháp giữa không gian trời xanh mây trắng, khoáng đạt mênh mông, an nhiên tự tại như một biểu tượng của Nha Trang. Tượng được đặt trên một đài sen lớn nổi bật giữa không gian chùa Long Sơn. Tượng cao 21 m, đài sen làm đế 7 m. Chung quanh đài sen chân dung 7 vị hòa thượng đại đức Tự Thiêu đã phản đối chính sách đàn áp Phật giáo khoảng vào năm 1963. Ở trên độ cao lý tưởng này, bạn có thể ngắm nhìn hoàn toàn cảnh phố Nha Trang xinh đẹp với cảnh thiên nhiên bao la, núi rừng bạt ngàn, tất cả được thu dọn vào tầm mắt giữa chốn tâm linh, phảng phất những làn gió nhẹ mang mát tỏ hương vị của đất trời. Nhà điêu khắc Hòn Gia Thuận, tác giả bức tượng Phật ngồi trời cao nhất Việt Nam, vừa qua đời và thọ 83 tuổi. Sinh năm 1938, nhà điêu khắc Hòn Gia Thuận để lại cho đời tác phẩm điêu khắc giá trị. Ông trút hơi thở cuối cùng 13 giờ. Ngày 28 tháng 11, lễ tang tổ chức tại chùa Pháp Vân, thành phố Hồ Chí Minh, sau đó đưa đi hỏa táng. Đã có hơn 60 năm hành nghề, nhiều tác giả nổi tiếng, nhà điêu khắc Hòn Gia Thuận rất ít tham gia triển lãm và tổ chức triển lãm cá nhân. Đó là điều khiến thế giới điêu khắc trong nước tiếc nuối. Ông là tác giả bức tượng Phật trắng kim thân Phật tổ ở chùa Long Sơn, Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, cao 21 m. Bức tượng đã đưa vào chùa ngày sách kỷ lục Guinness Việt Nam với danh hiệu ngôi chùa có bức tượng Phật ngồi trời lớn nhất Việt Nam. Nhà điêu khắc Hòn Gia Thuận đã chỉ đạo mỹ thuật vào việc công bức tượng này ở 2 năm. Với bức tượng này, chùa Long Sơn đã trở thành một điểm đến du lịch nổi tiếng Nha Trang, thu hút đông đảo du khách và du lịch. Ông còn là tác phẩm của chiếc bình gốm lớn nhất Việt Nam, thực hiện năm 2005, cao 2,5 m, nặng 400 kg, đường kính 1 m, với 2 phiên bản thể hiện 2 đề tài trống đồng ngọc lũ Phật giáo. Giới thiệu khái quát: Khánh Hòa là xứ trầm hương, non cao biển rộng, người thương đi về. Yến xào thơm ngọt tình quê, sông sâu đá tảng, lời thề nước non. Đó là bài ca dao tỉnh Khánh Hòa. Lời ca dao thân thương chan chứa quê hương ấy không biết đã được bắt đầu ngâm nga trong dân gian Khánh Hòa từ lúc nào, nhưng có thể nơi đó đã thấm tận sâu thẳm trái tim những người con dân được sinh ra ở vùng này. Không những thế, những nét đặc trưng chan chứa quê hương thơm ngọt tình người ấy đã mang lại biết bao nhiêu xao xuyến trong lòng người. Một du khách đến viếng vào vùng đất hiền hòa này, hình như thiên nhiên đất trời được tích tụ nơi đây để rồi ban tặng cho chốn này rất nhiều thứ như cái phong phú, những thứ đặc trưng biển sâu, của suối thẳm, của rừng cao và của lòng người. Không chỉ có giá trị quý hiếm mà còn thật ngọt ngào biết bao. Trong những báu vật không thể nói đến cảnh đẹp nên thơ của vùng đất hiền hòa, cuộc sống bình dị đáng yêu. Một ngày trong những nhân tố tạo nên giá trị này
đó là sắc thái tâm linh Phật giáo. Từ lâu đã có ảnh hưởng đậm nét tô điểm cho cái đẹp phong cảnh lẫn cái đẹp nếp sống đối với người Khánh Hòa. Ở đây xin được giới thiệu về một danh lam thắng cảnh Phật giáo được xếp hạng bậc nhất Khánh Hòa. Không chỉ là nét đẹp danh lam mà còn ảnh hưởng lớn đến với tín ngưỡng Phật giáo cho cả Khánh Hòa, và còn hơn thế nữa. Người dân Nha Trang có câu ca dao rằng: ai về viếng cảnh Khánh Hòa, Long Sơn nên ghé, tháp bà đừng quên, Kim Thông Phật tổ nhớ lên, nhìn ông Phật trắng ngồi trên lưng trời. Nói đến cảnh đẹp Nha Trang, không thể không nói đến chùa Long Sơn, và những ai đã từng đến Nha Trang rồi thì không thể không biết đến danh thắng này. Có thể chùa Long Sơn và Kim Thông Phật tổ chính là biểu tượng cái đẹp của thành phố nên thơ này. Có thể nói cảnh trí của chùa thật trang nghiêm, sáng, đẹp vô cùng. Tuy nằm trong chốn đô hội phồn hoa của phố xá, nhưng vẫn toát lên nét ly trầm thoát tục, vẫn giữ được vẻ thanh u tĩnh mịch của cảnh thiên môn. Chùa mang đậm nét kiến trúc trang nghiêm cổ kính theo kiểu kiến trúc Á Đông. Tuy nhiên, nguy nga kiểu cách như chùa ở xứ Huế hay miền Trung nói chung, những chùa Long Sơn vẫn được hiện lên những nét đặc trưng vốn có của nó. Dù ta có đi khắp cả 4 bể 5 châu, nơi đây ta bắt gặp được bức tranh phong cảnh hữu tình chùa Long Sơn hay tượng Phật đài Kim Thân Phật tổ, cũng dễ dàng nhận ra ngay biểu tượng của thành phố trẻ xinh đẹp này. Sơ lược của chùa. Lúc đầu, chùa Sơn Long có tên là Đăng Long Tự, được sử dụng trên núi vào 1886 do Hòa Thượng Thích Trí Ngộ 1856-1935 trụ trì. Hòa Thượng pháp danh Phổ Trí, thuộc dòng Thiền Lâm Tế đời thứ 19. Tên thật là Nguyễn Văn Nghị, người làng Vĩnh Điền, huyện Vĩnh Xuyên, tỉnh Khánh Hòa. Ngài sinh ra trong giai đoạn đất nước gặp nhiều nhiễu dương, những phong trào kháng chiến bùng lên rầm rộ. Ngoài ra tham gia phong trào chống Pháp một thời gian. Sau Ngài phát tâm xuất thế đi tu, ban đầu chùa là một căn nhà mái vách lá nằm trên đỉnh đồi Trại Thủy, ngay tại vị trí Phật trắng bây giờ, với tên gọi là Đăng Long Tự. Năm Canh Tý 1900, chùa bị sập hoàn toàn sau trận bão mạnh, nên tổ chức khai sơn chùa quyết định dời chùa xuống chân đồi Trại Thủy như ngày nay. Khi dời xuống chân đồi, Hòa Thượng Thích Ngộ Chí xây dựng ngôi chùa nhỏ, một gian hai trái, và đổi tên là chùa từ Đăng Long Tự thành Long Sơn Tự. Hòa Thượng muốn theo học nghề mộc, biết chạm trổ, nên đã tự tay làm bản hiệu Long Sơn Tự, Duy Tâm, Giáp Dần, tạc 3 tượng Phật Thích Ca, A Di Đà, Đại Trí Văn Trụ, mỏ hình cá chép. Hiện nay mộc bản mỏ hình cá chép của Hòa Thượng được lưu giữ tại chùa năm 1936. Tuân theo duy nguyện của Hòa Thượng Chí Ngộ, gia tộc họ Nguyễn đã hiến cúng toàn bộ tài sản chùa Long Sơn Tự cho An Hội Phật giáo học, đã làm trụ sở chống hương Phật giáo Khánh Hòa. Chùa trở thành trụ sở giáo hội Phật giáo Khánh Hòa. Từ đó đến nay, năm Bảo Đại thứ 14 1938, chùa được vua ban sắc tứ Long Sơn Tự, chứng tỏ bây giờ Long Sơn đã trở thành một ngôi chùa danh tiếng, có phạm vi ảnh hưởng rộng lớn đời sống tinh thần nhân dân và Phật tử Khánh Hòa. Năm 1940, chùa được trùng tu do công lao chính của hội trưởng Tôn Thất Quyền
và Phật tử Võ Đình Thụy năm 1968. Do chiến tranh tàn phá, chùa bị sạt mái ngói năm 1971, chùa được trùng tu lại theo họa đồ của kiến trúc Võ Đình Hiệp. Mãi đến năm 1975 thì công tác trùng tu mới hoàn thành. Đặc biệt, công tác trùng tu này được hoàn mãn nhờ vào sự đóng góp từng viên gạch, từng nắm gạo nhỏ. Toàn thể Phật tử địa phương làm việc tuy nhỏ nhưng giá trị khó có thể nào nói hết. Khuôn viên nội tổ chùa 44 mét vuông, chiều dài hơn 72 mét, được kiến trúc theo hình chữ công, chữ Hán với kiến trúc tường gạch trong các ngôi chùa chính điện 1.670 mét vuông, có thể chứa hàng trăm người. Điện Phật được bày trí đơn giản nhưng rất tôn nghiêm. Nơi đây giữa chỉ thờ Độc Tôn Đức Bổn Sư, phía trước có thờ Bồ Tát Chuẩn Đề được chạm khắc rất tinh xảo. Khu tôn trí án thờ là một khối bê tông cao, cách biệt là nơi dành cho chư tăng hành lễ. Khu phía dưới trước dành cho Phật tử gian thờ chư Bồ vị tổ sư. Nằm phía sau là điện thờ, hai bên mé lối bên trên bệ án cao có đắp phù điêu tượng Phật, Quan Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát. Đông Lan và Tây Lan là những dãy nhà tăng xá nơi đây hoạt động tăng chúng văn phòng họp mặt của chư tăng trong những ngày lễ. Nói chung, kiến trúc bên trong không cầu kỳ những ngôi chùa cổ mà còn phần hơi giống như một giảng đường với nghệ thuật kiến trúc điêu khắc. Tuy nhiên, mang dấu ấn hiện đại nhưng vẫn giữ được vẻ tĩnh mịch, uy nghiêm, huyền bí, cao siêu nơi Phật nhờ sự phối hợp tuyệt đối giữa công trình kiến trúc với cảnh quan thiên nhiên. Dung Thứ Lội và xin đăng ký ủng hộ kênh YouTube Thanh Long 47 để Thanh Long tìm những dữ liệu hay để cho các bạn thưởng thức. A Di Đà Phật. Thanh Long 47 đăng video chùa Long Sơn, có gì sai sót xin quý chư thầy cùng các bạn thứ lỗi. A Di Đà Phật.